chào bạn. Người hữu duyên đang lắng nghe những âm thanh này tại Tâm An Phật Ngôn. Hãy để bản thân mình được nghỉ ngơi trong vài phút tới. Hãy gác lại những tờ hóa đơn chưa thanh toán, những lời phàn nàn của cấp trên hay cả những nỗi lo về ngày mai chưa tới. Bạn đã vất vả rồi. Bạn có bao giờ cảm thấy mình như một con chim trong lồng? Dù cửa lồng đã mở, nhưng vẫn không sao cất cánh bay đi được không? Bạn có bao giờ tự hỏi, tại sao chúng ta cứ mãi luẩn quẩn trong một vòng lặp của nỗi buồn, của sự tức giận hay của một ký ức đau buồn từ nhiều năm trước? Chúng ta thường nghĩ rằng mình bị trói buộc bởi ngoại cảnh, bởi tiền bạc, bởi trách nhiệm gia đình, bởi định kiến xã hội. Nhưng hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một sự thật khác. Một sự thật có thể làm thay đổi hoàn toàn cách bạn nhìn nhận về sự tự do. Đó là sợi dây chắc chắn nhất không nằm ở cổ chân, mà nằm ở trong tâm trí. Hãy cùng quay ngược thời gian, trở về một vùng thôn quê tĩnh lặng, nơi có một người nông dân và con bò của ông ta. Con bò này rất to lớn, bắp thịt cuồn cuộn, đôi sừng dài đầy uy lực. Chỉ cần một cú hút, nó có thể làm đổ cả một hàng rào gỗ chắc chắn. Nhưng lạ thay, người nông dân chỉ buộc nó vào một cái cọc nhỏ xíu bằng một sợi dây thừng đã mục nát. Một người lữ khách đi ngang qua, đứng lại hồi lâu và ngạc nhiên hỏi: "Này bác nông dân, con bò của bác mạnh mẽ thế kia, sợi dây thừng kia lại quá mỏng manh. Tại sao nó không giật đứt dây để tìm đến những đồng cỏ xanh bao la ngoài kia?" Người nông dân chậm rãi nhấp một ngụm trà, mỉm cười đáp: "Ông biết không, khi con bò này còn là một con bê nhỏ yếu ớt, tôi đã dùng một sợi xích sắt rất to và dày để buộc nó vào cái cọc kia. Lúc đó, nó đã dùng hết sức bình sinh để vùng vẫy. Nó đã chảy máu chân, đã đau đớn, đã kiệt sức nhưng không thể thoát ra. Sau hàng trăm lần thất bại, nó đã rút ra một bài học cay đắng. Cái cọc này mạnh hơn mình, vùng vẫy chỉ mang lại đau đớn." Ông ta tiếp tục: "Bây giờ nó đã lớn hơn cái cọc gấp 100 lần, nhưng nó không bao giờ thử lại nữa. Nó không nhìn thấy sợi dây mục nát, nó chỉ nhìn thấy sự thất bại của chính mình trong quá khứ. Nó không bị trói bởi sợi dây thừng, nó bị trói bởi ý nghĩ rằng nó không thể thoát ra. Bạn thấy đấy, chúng ta thường cười con bò, nhưng đôi khi chính chúng ta lại là nhân vật chính trong câu chuyện đó. Có những sợi dây thừng từ năm 10 tuổi, 20 tuổi, một lời chê bai của thầy cô, một lần đổ vỡ trong tình cảm, một thất bại trong kinh doanh, vẫn đang trói chặt chúng ta ở tuổi 25, 30. Chúng ta ngừng cố gắng vì chúng ta tin rằng mình chỉ đến thế thôi. Đức Thế Tôn đã từng dạy trong kinh Pháp Cú: tâm dẫn đầu các pháp, tâm làm chủ, tâm tạo tác. Mọi xiềng xích trên đời này thực chất đều là sản phẩm của tâm tưởng. Trong đạo Phật, chúng ta gọi sự trói buộc này là kiết sử. Đó là những sợi dây vô hình kết buộc chúng ta vào vòng sinh tử luân hồi. Và ngay trong kiếp sống này, nó kết buộc chúng ta vào nỗi khổ niềm đau. Tại sao chúng ta không thể buông bỏ một người đã làm tổn thương mình? Vì ta đang dùng sợi dây của sân hận để tự xích mình vào họ. Tại sao chúng ta mãi lo âu về tương lai? Vì ta đang dùng sợi dây của si mê để tự giam mình trong những kịch bản đen tối không có thật.
Đức Phật không dạy chúng ta phải chặt đứt cái cọc hay sợi dây bên ngoài. Ngài dạy chúng ta phải dùng thanh gươm của trí tuệ để chặt đứt niềm tin sai lầm bên trong. Ngài dạy về sự vô ngã. Khi bạn nhận ra cái tôi đau khổ này thực chất chỉ là tập hợp của những ký ức cũ, bạn sẽ thấy sợi dây thừng kia bỗng chốc tan biến như làn khói dưới ánh mặt trời. Để tự do như cánh chim trời, bước đầu tiên không phải là bay đi, mà là nhìn thẳng vào sợi dây. Hãy dành 1 phút để quán chiếu. Sợi dây nào đang giữ chân bạn lại? Có phải là nỗi sợ bị phán xét? Có phải là sự tự ti về ngoại hình? Hay là một lỗi lầm quá khứ mà bạn chưa bao giờ tha thứ cho chính mình? Ngay bây giờ, hãy tự hỏi lòng mình: sợi dây nào đang giữ chân tôi? Là một sự oán hận dành cho ai đó đã ra đi? Là nỗi mặc cảm về một lỗi lầm xưa cũ? Hay là sự lo lắng thái quá cho một ngày mai chưa tới? Hãy học cách làm hòa với chính mình. Hãy nói với đứa trẻ bị tổn thương bên trong bạn rằng mọi chuyện đã qua rồi, bạn đã an toàn. Đừng để những ký ức của con bê nhỏ ngăn cản bước chân của con sư tử mạnh mẽ bên trong bạn. Tự do thực sự bắt đầu từ giây phút bạn chấp nhận rằng quá khứ là một ngôi trường, không phải là một nhà tù. Hãy đặt chiếc chén nước đầy nặng nề xuống mặt bạn. Hãy để tâm hồn mình nhẹ nhàng như một áng mây, bay qua những đỉnh núi của danh lợi và những thung lũng của khổ đau. Buông bỏ không phải là đánh mất, buông bỏ là để nhận lại cả bầu trời. Khi bạn đặt xuống cái chén đầy những đắng cay, đôi tay bạn mới có thể nâng niu những đóa hoa của hạnh phúc và sự bình an. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Tâm An Phật Ngôn trong vài phút tĩnh lặng này. Mong rằng câu chuyện về con bò và lời dạy của Đức Phật sẽ là một làn gió mát quét sạch những bụi bặm trong tâm trí bạn. Nếu bạn cảm thấy lòng mình nhẹ nhàng hơn, hãy chia sẻ điều này đến với những người cũng đang cần một sự xoa dịu. Hẹn gặp lại bạn ở phần tiếp theo của hành trình tìm về sự tự tại. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam Mô Quan Thế Âm Bồ Tát Ma Ha Tát.